luôn hả? Lấy quần lại xe, tôi lấy keo đó các bạn. Chào cho các bạn xem xe thì lên mấy cái dốc ở bên này. Trời chiều tối quá nên quay khó có thấy rõ nha.
trời sắp về đêm rồi, chiều quá rồi các bạn ơi. Cho nên tôi quay này hơi không rõ, các bạn thông cảm nha. Rồi chuẩn bị là leo mấy cái dốc này, chắc đến mấy cái dốc cao sợ trời tối tôi qua không rõ này.
trời về đêm rồi. Chuẩn bị tiếp tục lên cái dốc này này. Đấy, dốc bên này.